and he really started to love trading. Và với người thông minh như anh tiến sĩ Lee của chúng ta thì ảnh tiếp cận thông tin rất là nhanh, và từ đó thì anh cũng đã học hỏi và cũng như là có những cái thành quả rất là tốt trong cái ngành nghề này. So outside of his, seeing his patients, he was actually doing trading part-time. Và ngoài cái công việc kia những ảnh làm với lại những bệnh nhân của ảnh thì ảnh cũng làm cái việc giao dịch nữa. And after 3 years, he quit as a doctor and today is a full-time trader. Rồi sau khoảng thời gian là 3 năm, ảnh bỏ luôn cái chức vụ là tiến sĩ bác sĩ của ảnh, rồi ảnh không có làm việc khám chữa bệnh nữa và ảnh tập trung toàn thời gian vào cái vấn đề trading. So this is a great testimonial because this is an individual that was already successful in his field, and today he is a trader and he's a Go Live educator. Và đó là một cái lời làm chứng rất là tuyệt vời, bởi vì một cái người thành công, một người tiến sĩ, bác sĩ, một cái người mà đã có những cái thành tựu lớn trong cái công việc của mình, mà đã bỏ cái nghề của mình để tập trung vào cái ngành giao dịch của chúng ta. So we're going to be talking about two things tonight. Number one is we're going to be talking about proper risk management with trading, and number two is the trading mindset. Ngày hôm nay chúng ta sẽ nói về hai yếu tố rất là quan trọng. Yếu tố thứ nhất là cách thức chúng ta quản trị rủi ro một cách hiệu quả và đúng đắn và chính xác. Và cách thức thứ hai là cách thức mà chúng ta làm cách nào đó để mình có thể quản trị cảm xúc của mình. So guys, I want you to give a warm welcome to Dr. Lee. If you want to go in the chat, put some fire emojis for Dr. Lee. Đầu tiên nhất thì xin mời phần nói chuyện này hôm nay chúng ta mời tiến sĩ Lee, tiến sĩ bác sĩ Lee. Tất cả chúng ta hãy cùng dành một tràng pháo tay thật lớn, bông hoa tặng cho anh ông trong phần chat của mình. Excellent. Thanks so much, everyone. It's great to be with you. Cảm ơn các anh chị em rất nhiều. Cảm ơn các chị rất nhiều. Rất là vui gặp được các anh chị em ở đây. I appreciate your welcome, and I feel like it's a privilege to be able to spend a few minutes with you and share some trading concepts with you that really have changed my life. Và ngày nay tôi rất là muốn được chia sẻ với các anh chị về những cái kiến thức mà tôi đã học được, những cái kinh nghiệm mà tôi đã có được để cho các anh chị có thể thành công hơn trong công việc giao dịch của mình. So, as you've probably already experienced with trading, there are many different things to understand and learn in order to become an expert trader. Và khi mà chúng ta bắt đầu dấn thân vào cái ngành giao dịch này thì có rất nhiều cái để chúng ta cần phải học để mình trở thành một người giao dịch giỏi và có cái kết quả. And while strategy is important to learn how to trade, our mindset and risk management are actually two of the most important elements of becoming a successful trader. Thì trong cái vấn đề giao dịch đó thì ngoài cái việc là chúng ta phải có chiến thuật, phải có cách thức giao dịch, thì chúng ta còn phải nhớ hai yếu tố rất là quan trọng nữa là cái việc kiểm soát rủi ro và cũng như cái tư duy giao dịch của mình là phải đúng. And so I'd like to share my screen with you and talk to you about these two concepts today. Và tôi muốn được chia sẻ cái màn hình của tôi để chia sẻ với anh chị về hai cái điều này mà chúng ta sẽ bàn luận ngày hôm nay. All right, perfect. So you should be able to see my screen now, correct? Các anh chị thấy màn hình của tôi đúng không ạ? Okay. Yes. So I want you just go ahead. Yeah, yes, we see it. Okay, perfect. All right. So I recognize that we have a language difference, so don't worry too much about all the text on the screen. I want you to simply focus on these two numbers, 1% versus 10,000 of whatever currency. It could even be the currency in your country. Ok, thì bây giờ chúng ta tạm thời mình bỏ quên qua hết những cái chữ ở đây, mình đừng có quan trọng cái ngôn ngữ ở đây làm gì. Mình để ý cái số 1% với lại cái 10.000 đô đó, hoặc là mình chỉ chuyển tiền 10.000 đô là khoảng chừng là 200 triệu, 230 triệu đó. Thì các anh chị thấy là con số 1% với lại 230 triệu, con số nào lớn hơn? So the key, most simple concept when it comes to risk management is to trade based on a percentage risk rather than a fixed currency amount. Thế thì một trong những cái quy tắc mà chúng ta phải ứng dụng trong công việc giao dịch đó là khi chúng ta tham gia vào cái việc là quản trị rủi ro của mình, thì chúng ta phải quản trị theo cái tỷ số phần trăm chứ không phải dựa trên cái số lượng tiền nhất định nào đó. Okay. And so when we choose a percentage of our account that we want to risk, not only are we protecting the downside, but we're also determining what our upside potential is as well. Thì ngoài cái việc chúng ta lựa chọn cái phần trăm đó, thì chúng ta có thể xác định được là trong những cái lúc mà chúng ta tính toán nó sai thì cái thiệt hại nó cũng sẽ giảm thiểu, và trong những lúc mà chúng ta tính toán mà đúng thì cái phần lợi nhuận của chúng ta nó cũng sẽ tăng rất nhiều.
And risk management is essentially meaning that we are seeking to preserve our account balance, our original principle. Thì mình hiểu luôn là cái quản trị rủi ro nó một cách đơn giản hơn, mình hiểu đó là cách thức chúng ta phải bảo toàn cái nguồn vốn của chúng ta. So if we risk 1% of our account, and you can choose a different percentage if you prefer, but if we choose to risk 1% of our account, that means you could actually take 100 losses in a row before you blow all of your money. Đồng nghĩa với cái việc nếu chúng ta lựa chọn là chúng ta chấp nhận rủi ro là 1%, thì trong tất cả những cái lần mà chúng ta xuống lệnh thì 1% là cái rủi ro mà chúng ta chấp nhận để mất, đồng nghĩa với cái việc là chúng ta sẽ có khoảng chừng 100 lần thất bại trước khi mà chúng ta cháy tài khoản. Về nôm na là sẽ là như vậy. And as you can imagine, there's a pretty low risk of losing 100 trades in a row. Và chị biết mà, và phải nhớ là 100 lần đó nó phải liên tục xảy ra nha, thua liên tục 100 lần, mỗi lần 1% thì chúng ta mới cháy tài khoản. Và xác suất thống kê thì phải nói luôn là cái việc mà chúng ta là xui cỡ nào xui thì cũng không bao giờ mà thua luôn 100 lần liên tục. So I want you to put in the chat if you know somebody or have yourself ever blown an account with your trading. Rồi bây giờ các anh chị nào mà chúng ta đã từng giao dịch, chúng ta đã từng cháy tài khoản rồi, chúng ta có thể comment ở trên tài khoản, trên phần chat, đúng không ạ? Cháy tài khoản. Okay. So if you have, or if you know somebody who has blown an account, maybe you just heard about somebody who has blown an account, what that means is that they have not exercised good risk management. Thế thì chúng ta cũng có từng nghe những câu chuyện là mà cháy tài khoản. Mình có thể là một số anh chị chưa trải nghiệm một cái việc cháy tài khoản đó, nhưng mà chúng ta cũng đã nghe rất nhiều những anh chị em khác, những câu chuyện khác về những cái người cháy tài khoản. Thì nhìn chung, điểm chung của những người cháy tài khoản là sao ạ? Tức là họ chưa có hiểu và chưa có biết cái cách để họ quản trị cái rủi ro một cách hiệu quả. So you may actually have a good trade strategy with how you're looking at technical indicators and so forth, but ultimately if you have poor risk management, you can still lose a lot of money. Các anh chị biết mà, ngay dù chúng ta học rất giỏi về những cách phân tích kỹ thuật, chúng ta có biết cái cách ứng dụng những cái chỉ báo, chúng ta phân tích harmonic hay là phân tích những Fibonacci rất là xuất sắc, nhưng mà chúng ta không có biết được cái cách quản trị rủi ro thì một ngày nào đó không sớm thì muộn tài khoản của mình cũng cháy. So our general recommendation is to keep your risk small. Most traders will pick somewhere between 1 and 3% as a fixed percentage risk on each trade. Và điều tôi khuyên anh chị là gì? Đó, chúng ta hãy giữ cho cái mức độ rủi ro của chúng ta nó thật sự là tối thiểu, là thấp nhất trong khả năng mình có thể kiểm soát được. Hầu hết tất cả những người mà họ giao dịch đó, họ sẽ lựa chọn cái con số rủi ro mà họ có thể kiểm soát là khoảng từ 1% cho tới 3%. By doing so, what you are guaranteeing yourself is that you stay in the game of trading. Và khi mình làm được như vậy thì mình sẽ đảm bảo bản thân mình sẽ tiếp tục trong cái cuộc chơi giao dịch này. Khi mà lỡ như có chuyện gì đó xui rủi xảy ra, chúng ta vẫn còn vốn để mình tiếp tục giao dịch. Because even at 3% risk, that still means you could lose over 30 trades in a row before you blow whatever amount of money you have in your account. Ngay khi mà cái phần rủi ro của mình chấp nhận để mất là 3%, là mình quản trị 3% đó, thì chúng ta vẫn sẽ phải trải qua 33 lần thất bại liên tục thì mình mới cháy tài khoản của mình. So that gives you the time to be able to learn, to practice, etc. And in the beginning, we want you to keep your risk very, very low. I wouldn't do 3%. I might not even do 1%. In fact, I might consider to do 0.25% or something even smaller when you're first starting out, because the truth is you don't know what you're doing yet. Và khi chúng ta là người mới bước chân vào cái ngành nghề này, có thể là chưa bao giờ ai khuyến khích hay là chưa ai chỉ các anh chị về cái việc quản trị rủi ro, nhưng mà tôi sẽ chỉ anh chị luôn. Đó là khi mình mới bước chân vào ngành nghề này còn rất nhiều điều mình cần phải học. Thành thử ra chúng ta nên để cái phần rủi ro mình kiểm soát á, nó thấp thôi các anh chị. Đừng để 3% và thậm chí đừng có để 1% luôn. Lời khuyên của tôi dành chị là 0,25% thôi. So some people trade based upon a fixed currency amount, whatever your currency is. Sometimes in your mind, you choose a number that feels comfortable. You say, I'm willing to risk this amount.
Và các anh chị biết mà rất là nhiều người giao dịch đó, họ sẽ chọn cái con số chứ họ không có chọn cái phần trăm. Họ nghĩ là nếu mà bây giờ mình chấp nhận rủi ro là mình sẽ mất 5 triệu, 10 triệu, 100 triệu hay là 200 triệu gì đó, thì họ sẽ lựa chọn một cái con số cụ thể. Họ nói là đó là con số rủi ro mà họ chấp nhận để mất. But it's very important to make sure you focus on a percentage of your account because it protects you on the downside, but it also helps you on the upside, meaning how much your account grows. Và các anh chị nhớ thế này, khi mà chúng ta quản trị rủi ro đó, chúng ta nên tập trung vào cái phần trăm, bởi vì cái phần trăm nó sẽ hiệu quả hơn cho các anh chị trong cái việc là lỡ như mà mình phán đoán sai, tính toán sai thì cái rủi ro đó mình cũng sẽ kiểm soát tốt hơn, mà lỡ mình phán đoán đúng thì cái lợi nhuận của chúng ta nó cũng sẽ tăng trưởng cao. So many times in trading, you will determine what's called a risk to reward ratio. Thì trong cái việc giao dịch của chúng ta rất nhiều lần các anh chị em đã nghe về cái tỷ lệ rủi ro trên lợi nhuận, đúng không ạ? Risk to reward, dịch ra tiếng Việt là tỷ lệ rủi ro trên lợi nhuận. And basically that means that for every certain percentage that we risk, such as 1%, we might seek to win 2% or 3% on a trade. So a 1 to 2 or a 1 to 3 risk to reward ratio. Thế thì mình nói đơn giản thế này, cứ 1% rủi ro mà mình bỏ ra thì mình mong chờ là mình sẽ thắng được 2%, hoặc là mình mong chờ là mình sẽ thắng được 3%, tùy vào cái mức độ rủi ro mà mình chờ đợi là cái gì, theo từng cái mức mình set cái giá mục tiêu của chúng ta. Thì cái đó là cái tỷ lệ 1/2 hay là 1/3 hay là 1/5 gì đó, thì tùy vào cái mức độ set cái giao dịch và tùy vào cái mức độ tiềm năng của cái tài sản mà mình giao dịch. Now, in DCX, when you're trading cryptocurrencies, it's very important to understand how do you determine your percentage risk, because you can decide, I want to risk 1%, but how do you actually calculate that? Thế thì ở trong cái lĩnh vực là chúng ta giao dịch đồng tiền kỹ thuật số đó, thì cái điều quan trọng nhất là mặc dù chúng ta đã xác định là chúng ta sẽ chấp nhận là mình rủi ro 1% rồi đó, nhưng mà làm cách thức nào, tính toán được 1% là như thế nào, con số cụ thể làm sao và set là set như thế nào. So if you go to myswipecoin.im, ok, chúng ta sẽ lên trên cái myswipecoin.im, công cụ swipe coin của chúng ta. and in the upper right hand corner, there's a calculator icon and you can click on that. Ở trong cái phần góc bên đây này nó có một cái máy tính hình và tính đó, đây là cái hình để giúp chúng ta có thể tính toán, mình click vào trong đó. This makes the calculation very easy to determine your percentage risk. Và cái máy tính này sẽ hỗ trợ chúng ta rất tốt trong cái việc mình tính toán được cái tỷ lệ rủi ro của chúng ta trên lợi nhuận. Every trade you take will have a different size stop loss. Mỗi cái giao dịch của chúng ta, mỗi cái lệnh mà chúng ta đưa ra nó sẽ đều có những cái cách thức khác nhau để mình đặt cái lệnh chốt lỗ, cái stop loss của mình. Because of that, the exact lot size that you choose for the size of trade that you take must be different for each trade. Chính vì vậy thì mỗi cái tài sản và mỗi cái lệnh giao dịch khác nhau của chúng ta sẽ lựa chọn cái lot cũng khác nhau, tùy vào cái mức độ mà chúng ta mong muốn thắng hay là thua, hay là thắng hay là cắt lỗ của mình. So to use this calculator, you enter what your account balance is. So we're going to say that we have $1,000 in an account. Rồi bây giờ để bắt đầu chúng ta sẽ điền là tổng cái số tiền mà trong cái tài khoản chúng ta đang có là bao nhiêu. Ví dụ như là tổng cái giá trị tài sản của chúng ta hiện giờ là $1,000 thì mình bỏ vô $1,000. And the currency, if you're worried about US dollars versus another currency, that doesn't matter because this is all based on a given number. So if your currency is different, that's okay. Just put in the number of whatever your account balance is. Mình đừng có quan tâm là cái tài khoản mình giao dịch tiền Việt hay tiền euro hay là tiền gì đó, đừng quan tâm cái con số này, nó sẽ là con số thôi chứ nó không có cần chuyển đổi ra cái ngoại hối hoặc ngoại tệ gì hết, để mình dễ tính toán thôi. Mình để mình có là 1 triệu, để cái 1 triệu, mình có 10 triệu, mình ghi 10 triệu cũng được, nó không sao hết, mình có bao nhiêu thì mình ghi bấy nhiêu để mình dễ tính toán cái mức độ rủi ro của mình. So once you type in your account balance, you then simply choose a percentage. So for the sake of this example, I'm going to choose 1%. Rồi tiếp theo để mình lựa chọn cái phần trăm để mình chấp nhận rủi ro. Để trong cái quá trình mình học thì dễ tính á, thì tôi sẽ để 1% cho anh chị dễ tính. Để số 1 cho anh chị dễ hiểu. So it automatically tells us how much we are risking, in this case 10.
thì trong đây nó sẽ đưa ra tự động tính toán luôn là mức độ rủi ro mà chúng ta có thể chấp nhận để mất là 10 đô đó. And then you select the currency pair that you are planning to place a trade upon. Sau đó Bitcoin, Ethereum or Ripple. mình sẽ lựa chọn cái cặp giao dịch nào mà mình đang chuẩn bị để giao dịch, đó là Bitcoin, Ethereum hay là Ripple, là những công cụ mà Swipecoin hiện đang phân tích. So let's say that we are going to place a buy order on Bitcoin. Và giả sử mình tính là mình đang đặt một cái lệnh mua Bitcoin. And we need, so the entry price, this first number represents where you're actually entering the trade. Và cái entry price là cái điểm vào lệnh của chúng ta, là xác định luôn là chúng ta sẽ vào lệnh ở mức độ giá nào. So depending on where your stop loss is, that will determine your actual lot size or the size of trade that you place. Và cái stop loss là cái cắt lỗ, là sẽ là cái mà chúng ta xác định được là cái lot mà chúng ta giao dịch sẽ là bao nhiêu và mức độ cắt lỗ của mình sẽ như thế nào. So for our stop loss, we will put in some number here. Let's put it in at 33,089.34. Okay. Rồi, ví dụ như mình nói là cái mức độ stop loss của chúng ta sẽ để điền cho mỗi con số, đó là 33.069 đô chẳng hạn, chấm 34, có nghĩa là nếu mà nó giảm xuống 200 giá là 200 đô là chúng ta phải cắt lỗ. So once you enter the stop loss, so if you get a trade idea that comes out through the Swipecoin app, then you can simply enter the numbers in here, click calculate, and it will automatically tell you what lot size to choose to risk 1%. Rồi, thế thì sau khi mà chúng ta còn cái stop loss này thì mình có cách nào mình tìm ra con số đó trong tất cả những lần tín hiệu đó các anh chị em, thì chúng ta sẽ học cái cách, và thậm chí là có những cái tín hiệu sẽ cho chị biết luôn là stop loss mình nên đặt là stop loss ở mức độ nào. Thì mình chỉ việc sao chép cái tín hiệu đó, mình đưa vào đây, bấm cái nút là calculate là tính toán, thì nó sẽ cho mình biết cái kết quả của cái lot mà mình nên đặt là bao nhiêu lot. So if our stop loss is different, for example, if we change this number to 32,500, if that was our stop loss level, we recalculate, you'll see that the actual lot size that we're going to place changes. Và rõ ràng luôn, nếu mình thay đổi cái stop loss của mình thay đổi con số, ví dụ như là 32.500 đi, bấm tính một cái thì nó sẽ ra được là cái mức độ lot mà chúng ta nên lựa chọn để mình giao dịch là bao nhiêu. That's because the size of stop loss determines the amount of money we are risking. Đó là lý do tại sao mà cái độ phủ của cái mức độ stop loss của mình nó rộng chừng nào á, thì cái việc tính toán rủi ro nó phải nhỏ lại chừng đấy. Thì rõ ràng luôn cái lot size của mình bây giờ nó sẽ nhỏ lại để mình làm sao mình kiểm soát được cái mức độ rủi ro của mình, để làm sao mà trong cái trường hợp mà mình tính sai hướng á, thì mình vẫn có thể trụ được trong khoảng bao nhiêu thời gian trước khi cái stop loss này nó xảy ra, cái lệnh stop loss này nó được xác nhận. So we don't just choose an arbitrary lot size. We don't just choose 0.01 all the time or 1 all the time. We need it to be in relationship to our entry price and our stop loss. Bởi vậy khi mình giao dịch đó, thì các anh chị đặt vào cái lot của mình là bao nhiêu để mình có thể giao dịch đó, thì đừng có chọn một cách ngẫu nhiên, không phải lúc nào cũng là 0,01 hay không phải lúc nào cũng là 0,5, mà nó phải tùy thuộc rất nhiều vào cái việc là cái điểm vào lệnh của chúng ta và cái điểm cắt lỗ của chúng ta. Hai cái điểm này sẽ là hai cái điểm để mình tính được cái mức độ rủi ro mình chấp nhận là bao nhiêu. If we change our percentage risk, that will also change our effective lot size. So if I change this to 2 and I recalculate, you can see that changes our lot size, even though the entry price and stop loss stayed the same. Và đặc biệt nữa là cái phần trăm nữa, nếu chúng ta bỏ vô là 2% và mình bấm vào cái nút là tính, thì cái con số, cái kết quả stop loss của cái kết quả về cái mức độ cái mức lot của chúng ta giao dịch nó cũng sẽ thay đổi theo, tùy thuộc vào cái phần trăm mà chúng ta sẵn sàng để rủi ro. And so ultimately decide for yourself what percentage you want to risk, be it 1%, 2%, 3%. In the beginning, start lower, and then you can always work your way up. But then ultimately make sure that you always do this calculation if you want to have consistent risk management. Và bên cạnh đó thì chúng ta cũng sẽ có những cái cách thức để mình kiểm soát
cái cách vào lệnh của chúng ta và những cái con số này, thông số này như thế nào đó để chúng ta có thể đưa ra những cái mức độ lot phù hợp cho cái giao dịch của chúng ta theo cái mức độ rủi ro mà chúng ta có thể chấp nhận. Okay, so just to show you a little bit more of an example on this, let's say that we wanted to place a buy order on Bitcoin right now. Ví dụ như bây giờ chúng ta sẽ cụ thể luôn ha, chúng ta sẽ vào trong cái đây và chúng ta sẽ ra một cái lệnh mua Bitcoin. So it would look something like this. Nó sẽ như thế này. And let's say that we determined, and this is not an actual trade, I'm just helping you to see how the risk management works. Ở đây không phải là cái lời khuyên giao dịch nha, đây chỉ là cái cách để cho các anh chị có thể tính toán được cái dạy anh chị cách tính toán được cái mức độ rủi ro để mình có thể vào lệnh. So let's say we determined to enter at this basic level, and we put a stop loss down here below some of this structure, and then we determined that we wanted a 1-to-2 risk to reward ratio. Giả sử bây giờ chúng ta đặt cái điểm vào lệnh của chúng ta là cái lằn kẻ màu đen và cái lằn màu xanh ở dưới, tức là sau khi mình đã tính toán mình thấy rằng đây chính là cái mức độ stop loss mà mình chấp nhận, và mình tính theo tỷ lệ chúng ta là rủi ro trên lợi nhuận chúng ta là 1/2, thì chúng ta sẽ kéo cái đường màu xanh lên đến gấp đôi so với cái ô màu đỏ đó. Thì đây là một cái cấu trúc để chúng ta có thể set được cái lệnh của chúng ta. We would then look over here to see what the number is at our entry point, as well as our stop loss to determine what lot size we would use. Và sau khi mình tính toán xong, mình thấy cái đường màu đen, mình nhìn qua bên cái ô giá đó, mình đối chiếu giá ngang bên đó, mình sẽ biết luôn là cái giá vào lệnh của chúng ta là như thế nào, và cái mức độ stop loss, cái giá stop loss của chúng ta là cái giá nào, cái giá cắt lỗ mình là giá nào. Okay. So we can come over here and say 49, we'll say 782. So we could come to our calculator and type in 49,782 for our entry price. Thì như vậy chúng ta sẽ vào trong cái phần điểm vào lệnh của mình thay cái chữ entry price của mình vào cái giá mà mình theo tính toán của mình đó là 49.782 đô. And then we'd come down here and say 48,792 would be our stop loss. And we would type that in down here. So 48,792 for a stop loss. And then we simply press calculate. Sau đó chúng ta sẽ vào trong cái phần stop loss, mình cũng điền cái giá mà sau khi chúng ta đã phân tích ở trong biểu đồ xong rồi đó. Mình điền cái giá là 48,792 vào, và sau bấm nút là tính, calculate, tính. And so that automatically tells us that we would want to do a 0.01 lot size for that particular setup in order to risk 10 or 1% of our account balance. Thế thì sau khi mình tính toán xong, nó sẽ ra luôn là cái kết quả chúng ta lựa chọn cái lot là 0,01 để chúng ta có thể đi theo đúng cái setup của chúng ta là chấp nhận rủi ro 1% cho cái tổng số tài sản của chúng ta là 1.000 đô, và với cái giá vào lệnh của chúng ta là 49,782 và cái giá cắt lỗ của chúng ta là 48,792. In contrast, if we decided, you know what, our stop loss doesn't need to be that big. Let's just say that we make it right here. Okay. Và nếu như anh chị em thấy rằng là thôi cái mức stop loss này nó dài quá, mình không có muốn, mình muốn nó ngắn lại, mình sẽ kéo cái mức stop loss của chúng ta ngắn lại, và cũng theo cái tỷ lệ 1/2 thì chúng ta cũng sẽ kéo cái mức độ kỳ vọng giá tăng của chúng ta thấp lại theo đúng với lại cái mức độ stop loss của chúng ta. So even if we went for a different size of setup, our entry could be the same, but our stop loss might be different. In this case, 49,250. So we just change the stop loss to that number, 49,250, and calculate, and it would give us our new lot size. Thì cũng giống như vậy, chúng ta vào đây mình thay đổi cái mức độ cắt lỗ của mình, con số mới thì mình bấm tính một cái, nó sẽ ra cho mình cái mức độ slot, cái mức lot mà chúng ta có thể giao dịch nó cũng sẽ thay đổi. Okay. And so it's very important, if you want to have consistent risk management, you need to do this calculation on every single trade.
Và các chị biết rằng cái việc mình ta quản trị rủi ro của chúng ta nó phải một cách liên tục, tức là trong tất cả mọi lần mà chúng ta giao dịch, chúng ta cũng phải đều mở cái bảng tính này ra và chúng ta phải tính toán được cái mức độ rủi ro của mình và cái mức lot mà chúng ta nên tham gia để mình quản trị rủi ro đó là ra làm sao. So hopefully that provides clarity on how to effectively apply risk management. Và đó là cái cách mà chúng ta có thể ứng dụng cái việc quản trị rủi ro vào trong cái phần bảng tính của mình để mình có thể biết được con số mình quản trị là như thế nào. Again, just enter your entry price, the stop loss price, as well as what percentage risk that you want on your account, and then calculate, and it will automatically give you the lot size. Chúng ta phải biết được là cái điểm vào lệnh của mình là bao nhiêu, điểm cắt lỗ của mình là bao nhiêu, chúng ta sẽ tính được cái phần trăm của chúng ta là bao nhiêu và chúng ta sẽ điền vô luôn là cái tổng giá trị của cái tài khoản giao dịch của mình là bao nhiêu, và bấm tính một cái thì mình sẽ ra được cái lot mà mình nên chọn để mình tham gia giao dịch. All right. So that concludes our discussion of risk management for today. And I want to share just a thought with you very briefly on trading mindset. Và đó cũng là kết thúc vào cái phần bài học của chúng ta ngày hôm nay về cái việc thứ nhất, đó chính là quản trị rủi ro một cách hiệu quả và chính xác. Và chúng ta sẽ nói về cái mục thứ hai mà chúng ta muốn nói ngày hôm nay, đó chính là cái tư duy của một nhà giao dịch là như thế nào. When Brandon and I teach every day, we talk about trading mindset literally every single day. Các anh chị biết mà khi mà chúng tôi bắt đầu công việc kinh doanh này thì gần như mỗi ngày chúng tôi đều nói về cái tư duy giao dịch. That is because our mindset is just as important, if not more important, than trade strategy. Phải nói luôn là cái tư duy của chúng ta nó còn quan trọng, và nó quan trọng hơn rất nhiều so với là cái chiến lược giao dịch của chúng ta nữa. Now, Bruce Lee once said, long-term consistency trumps short-term intensity. Và anh Bruce Lee là Lý Tiểu Long đã từng nói một cái câu rất là nổi tiếng rồi, đó là long term consistency, tức là cái việc mà chúng ta phải kiên trì một cách lâu dài và chúng ta phải nỗ lực trong một khoảng thời gian ngắn, trong cái ngắn hạn, tức là kiên trì dài hạn và nỗ lực ngắn hạn. So what this means is that with our trading, we want consistent results over the long term. Có nghĩa là khi mà chúng ta giao dịch, chúng ta đặc biệt là ngành giao dịch, tất cả những giao dịch về tài chính này, chúng ta cần phải biết rằng đó là một cái chặng đường dài, đó là một cái trận chiến lâu dài. Sometimes people feel like I want to sprint to the finish line with their trading, but the reality is that you can't just win for one day. You need to win day after day after day after day. Và rất là nhiều người khi họ mới bắt đầu vô trong cái ngành giao dịch này đó, thì họ sẽ nghĩ là bây giờ mình chạy một mạch tới đích luôn, thắng làm một lệnh một thôi, x5 x10 là mình ngon. Nhưng mà không phải các anh chị, giao dịch nó không có phải như vậy. Giao dịch nó không có phải là cái cách thức mình vô đây mình đặt một vài cái ra mình thắng liền, không phải, mà chúng ta phải có một cái tư duy là lâu dài và bền vững. So when I first started trading, I decided right up front that I was going to be in this for the long haul. Và khi mà tôi bắt đầu vào trong công việc giao dịch này, tôi cũng đã xác định được trong tư duy mình, đây là một cái ngành mà nó phải có thời gian nó mới có thể chín mùi được và có thể hoàn thiện được cái kỹ năng của mình. And that meant that whether I experienced one loss, two losses, 10 losses, or 100 losses, I was never going to give up. Và đó là lý do tại sao mà cho dù là tôi mới bắt đầu giao dịch, tôi có thể thua 1 lệnh, 2 lệnh, 3 lệnh, thậm chí 10 lệnh, tôi vẫn sẽ không bỏ cuộc. And so my encouragement to you is to adopt that same mindset. Be committed for the long term, not just for one day. Và điều đó tôi cũng khuyến khích các anh chị em luôn là khi chúng ta giao dịch, chúng ta hãy đặt cái tư duy của mình giống như vậy. Đặt tư duy của mình để mà làm sao mà chúng ta hiểu rằng chúng ta sẽ giao dịch trong một khoảng thời gian lâu dài. That is what it takes to be a successful trader. Và nó sẽ giúp cho chúng ta trở thành một nhà giao dịch thành công. Anh Thông dịch sẽ dịch lại cái câu của Lý Tiểu Long cho chính xác, đó là sự nhất quán lâu dài nó sẽ tốt hơn là cường độ ngắn hạn. Ok, cho anh chị hiểu, câu này cũng khá nổi tiếng ha. Okay.
So that's what I have to share for you today. Hopefully you learned some good things about risk management and the most important element of trading mindset, which is long-term thinking. Và ngày hôm nay cũng là kết thúc cái bài học chúng ta ngày hôm nay, đó là chúng ta sẽ học được hai điều. Thứ nhất là cách thức chúng ta quản trị cái rủi ro của chúng ta, cách thức chúng ta kiểm soát rủi ro, và thứ hai là tư duy của chúng ta trong ngành giao dịch này, đó là một tư duy dài hạn, một tư duy lâu dài. Và cái việc giao dịch này là một công việc, một cái sự nghiệp mà nó cần có thời gian để mà nó phát triển và nó tốt hơn. So thank you so much for having me, as well as Brandon. I know he has been speaking with you for quite some time now, but it's a privilege for me to be here with you and to share a few of these thoughts with you. Và tôi phải nói là hôm nay tôi rất là vui khi được gặp tất cả các anh chị em người Việt Nam, và tôi biết là anh Brandon Boy đã làm việc với các anh chị em cũng nhiều buổi rồi, và ngày hôm nay thì rất cảm ơn ảnh mà tôi được ở đây để được nói chuyện, để được trao đổi tất cả những cái thông tin này cùng với tất cả anh chị em. So never hesitate to let us know if you ever have questions or need help. We've got a great DCX team, but Brandon and I are always here as well to help you with anything you need. Và cảm ơn các anh chị rất nhiều, và chúng ta sẽ biết rằng là chúng ta có một cái đội ngũ của những thành viên DCX ở đây. Chúng tôi là có những người nhà giáo dục rất là giỏi, và anh Brandon Boy và tôi cũng sẽ ở đây, và chúng tôi sẵn sàng trả lời tất cả những câu hỏi và thắc mắc của các anh chị về cái thị trường này. And just remember, and I'll say this in closing, as Brandon mentioned, it took me 3 years to go from a full-time doctor to a full-time trader. So or I should say, give yourself the time that you need to be successful with this. Và anh Brandon Boy cũng nói luôn là tôi phải tốn ra tới 3 năm để chuyển ngành của mình từ một người bác sĩ toàn thời gian sang một người giao dịch toàn thời gian. 3 năm. Thành thử ra các anh chị cũng vậy, lời khuyên của tôi dành cho các anh chị là hãy cho mình thời gian để mình từ từ mình học và mình hấp thu tất cả những cái lượng kiến thức khổng lồ này. Perfect. So thanks so much for having me, and with that I'll turn the time back over to Brandon. Và cảm ơn các anh chị em rất nhiều, và xin được nhường mic lại cho anh Brandon. All right, guys. First of all, so Josh and I train 5 days a week. All the things that we train on apply to FRX, DCX, because really the mindset and risk management we taught today is universal. So if you guys apply this, it's going to help you be more successful. Và các anh chị biết mà những cái điều mà chúng ta học ngày hôm nay đó, nó sẽ không chỉ dành cho cái DCX không, mà nó dành cho tất cả mọi cái lĩnh vực khác, cho Forex hay là cái gì mà có giao dịch và có kiểm soát, thì đó chính là cái cách thức mà chúng ta sẽ áp dụng những cái nguyên lý mà chúng ta vừa học. So the thing I want to leave you guys with is, first of all, super proud of you. You guys are doing a great job. And really continue to, the mentality you have to have is, I am a student always, meaning that I'm always learning, I'm always growing. Và chúng ta sẽ kết thúc bằng một cái việc là tôi muốn nhắn nhủ với các anh chị em là tôi rất tự hào về các anh chị em, đặc biệt là tất cả những anh chị em người Việt, khi mà chúng ta, mặc dù là rất nhiều anh chị em ở đây đã có những cái kinh nghiệm, những cái thành quả giao dịch, nhưng chúng ta luôn luôn có tư duy tôi là học sinh, tôi là sinh viên, tôi sẵn sàng lắng nghe, tôi sẵn sàng học hỏi, và kiến thức là rất là lớn, và tôi sẵn sàng chấp nhận tất cả những điều mà tôi sẽ được học ở đây. So with that, Adonis and Vance, we'll turn it back to you to close things out, and so grateful that you have had us on this morning and this evening. Yes, Brandon, can you share a little bit about how we can control the emotion, and how we can use the leverage, for example, in Uncoin or Bitcoin or Ethereum, something like that, to make sure the people will keep it safe when they trading. Yeah, you can say a little bit about that. Okay. Yeah. So, were you going to say something? Oh, okay. Well, first of all, what we decided to do several years ago was to cut off our emotions and only trade money that we could afford to lose if we were to lose it. Okay, that was the first step. Ok, cái bước đầu tiên để chúng ta có thể loại bỏ yếu tố cảm xúc đi trong vấn đề giao dịch, đó là chúng ta phải đặt một cái tư duy và đưa ra một cái khoản tiền để mà chúng ta đưa vào cái tài khoản giao dịch của mình, và cái khoản tiền đó chúng tôi đã xác nhận rằng rủi ro cao nhất là mất trắng. Có nghĩa là đó là khoản tiền mà chúng tôi chấp nhận để mất trắng trong trường hợp là mình sẽ thua hoàn toàn, và cái chuyện mà mất nó đi chăng nữa nó cũng không quan trọng đối với cái toàn bộ cái tổng tài chính của chúng tôi. And the other thing that we did was we made a decision that we would not trade more than 1% of our account on any given trade. And that one thing has made it where 6 years of trading,
zero blown accounts, like zero blown accounts, no more than 1% per trade. That's it. Và tiếp theo nữa là mặc dù là chúng ta đã lấy một cái cục tiền mà mình sẵn sàng mình mất trắng mình đem như mình trade rồi, cho dù nó là bao nhiêu cũng được, một số anh chị là 5 triệu, 10 triệu, một số anh chị là 1 triệu, 2 triệu, đó không cần biết, nhưng mà đem cục tiền ra rồi. Nhưng mà tiếp theo nữa là tất cả những cái lệnh giao dịch mà đặt ra thì không bao giờ cái lệnh nào nó vượt quá 1% rủi ro. Hay nói cách khác là trong cái cục tiền mà chúng ta đem ra mình giao dịch, mình có tới 100 lần thất bại. Đó là lý do tại sao mà 6 năm vừa qua không có bất kỳ một ai trong số chúng tôi ở đây là bị cháy tài khoản hết. And then the third thing is daily personal development. So working on the mindset, because before we trade each day, we actually read books and listen to audio so that our mindset is where it needs to be so that we are ready to trade. Và tiếp theo nữa một điều cũng rất là quan trọng, đó là phải phát triển tư duy mỗi ngày. Mỗi ngày như vậy chúng tôi sẽ có những khoảng thời gian mà chúng tôi ngồi xuống để mà đọc sách, để mà nói chuyện tích cực, để mà có những cái tư duy tốt, để mà chúng tôi lắng nghe những cái đoạn video về giao dịch và để làm sao cho phát triển tư duy của mình, và chúng tôi làm cái việc đó mỗi ngày. So that's pretty much it. Yes, yes, about the leverage. Do you have any experience about the leverage in trading cryptocurrencies? For example, we can leverage 10x or 5x or 30x, something like that. Because I know that in Vietnam, most people use over leverage, and sometimes they blow their account quickly. So you can say a little bit about the leverage, okay? Yeah, we call last week is the firework of account exploding. Yeah, no problem. We'll talk about that. Josh has a comment. Yeah. Okay, so really when it comes to leverage, there's a couple things to understand. One is when you're dealing with your broker, they will give you a certain ratio of leverage, like 1 to 200, 1 to 500, things like that. Khi mình nhớ luôn ha, khi mà chúng ta đánh đòn bẩy đó là mình đánh với lại một cái đơn vị là môi giới. Cái đơn vị môi giới này họ sẽ cho chúng ta những cái tỷ lệ từ là nhân 1 cho đến nhân 250, thậm chí một số chỗ là nhân 500. Tức là cái đơn vị môi giới ở đây chính là ví dụ cái sàn đó, ví dụ một số anh chị đang sử dụng Binbong hay là Huobi hay là Binance đó. Yes. Đúng rồi. Đó mình gọi là cái đơn vị môi giới, là cái sàn đó, nó đưa ra cái đó là môi giới. Yes. Go ahead please. So we generally choose, and each person can decide for themselves, the leverage that the broker provides does not determine your risk per trade. Các chị biết mà cái phần trăm, cái tỷ lệ phần trăm mà cái nhà môi giới hay mình gọi là những cái sàn nó cung cấp cho các anh chị á, nó lại không quyết định là cái việc chúng ta kiểm soát rủi ro của mình như thế nào. From my experience, more leverage, like a 1 to 500, just provides you with more flexibility on your account, but it doesn't inherently increase your risk. Nói một cách khác luôn là cái việc chúng ta lựa chọn là nhân 1 hay là nhân 500, nó cũng không có ảnh hưởng nhiều lắm đến cái việc là chúng ta quản trị cái rủi ro mình như thế nào. Risk is always about the size of your stop loss and the lot size that you have chosen. Và bởi vì cái rủi ro lúc nào nó sẽ phụ thuộc vào cái mức độ stop loss của chúng ta, cũng như là cái lot size mà chúng ta, cái mức độ cái lot giao dịch của chúng ta. So regardless of what leverage you choose with your broker, ultimately you need to use that calculator that I showed to determine your actual risk. Cho dù chúng ta lựa chọn cái mức độ, cái tỷ lệ như thế nào đi chăng nữa cho bất kỳ một cái sàn giao dịch hay là bất kỳ một cái đơn vị môi giới nào đi chăng nữa, thì chúng ta cũng sẽ áp dụng cái bài toán tính toán về rủi ro mà tôi đã dạy cho các anh chị đầu đó. Because one person can have a 1 to 200 leverage with their broker, and another can have a 1 to 500, and they can actually risk the same exact amount based upon their stop loss and their lot size. Các chị biết tại sao mà? Bởi vì khi mà chúng ta đã tính được cái tỷ lệ rủi ro của mình rồi á, thì cho dù là các anh chị có đánh là 1 nhân cho 500 hay là 1 nhân 200 hay là 1 nhân 100, thì cháy cái khoản đó, nếu lỡ như nó cháy thì nó cũng cháy 1% thôi, nó không có cháy hơn được đâu. So if you have people who have blown accounts, things like that,
It just simply means they're not calculating their lot size based upon their stop loss. That's why it's happening. Và cái lý do mà họ cháy tài khoản là chị biết không, là bởi vì họ không có biết cái cách để mà họ tính toán cái rủi ro như thế nào để mà họ đặt cái lot size cho nó phù hợp. Thành thử ra khi mà họ xuống cái lệnh của một cái đó, họ vô tình họ đặt 500 thì nó sẽ đốt nhanh hơn thôi, đốt nhanh đến mức độ mà anh chị không kịp bấm con chuột vô để mình dừng cái lệnh lại. Hoặc là cái lệnh nhân 10 thì nó sẽ đốt chậm hơn, nhưng mà trước sau gì nó cũng đốt nếu mình không biết cái cách quản trị cái phần rủi ro của mình. So the answer to your question and the way to protect your account is to make sure and always use that calculator to determine what lot size on each trade. Và chính vì vậy mà tôi nói với anh chị là cái điểm quan trọng nhất để chúng ta có thể kiểm soát rủi ro của mình là mình phải xác định được cái điểm chốt lỗ của mình, điểm vào lệnh của mình để mình tính toán ra được cái mức độ, cái lot mà mình sẽ giao dịch trong cái đợt giao dịch đó là bao nhiêu. Does that answer your question? Cái điều này có giải thích câu hỏi của anh Adonis không ạ? Yeah, yes, it's very great. Bởi vì ở đây có một số các anh chị hỏi là về cái việc là chúng ta đã sử dụng crypto, chúng ta đang trade crypto đúng không? Sau đó thì chúng ta sẽ có đòn bẩy như thế nào? Về mặt câu trả lời của Dr. Lee đó chính là thực ra cái quan trọng nhất ấy, là chúng ta sẽ sử dụng cái công cụ cho mình tính toán cái vấn đề là dừng lỗ như thế nào, chúng ta cái tỷ lệ dừng lỗ như thế nào, và không bao giờ chúng ta nên đặt rủi ro 1% trong cái account của chúng ta cả. Và đây là tôi tin tưởng rằng đây là một cái kiến thức rất là mới với tất cả các anh chị em đúng không ạ? Bởi vì là đa số là chúng ta cứ tiện tay bao nhiêu là chúng ta đánh bấy nhiêu, và khi mà chúng ta đánh đòn bẩy bao nhiêu ấy thì nếu mà có một số các anh chị em đánh đòn bẩy 5 và đánh đòn bẩy 20 mà các anh chị em không tính toán được cái điểm dừng lỗ đúng thì đôi khi cái đòn bẩy 5 và đòn bẩy 20 nó là giống nhau nếu mà chúng ta không kiểm soát ở trên 1% tổng số vốn. Điều này chúng ta hiểu chưa ạ? Ai hiểu cái phần này rồi thì comment là ok cho tôi được biết được không ạ? Để Dr. Lee hiểu là các anh chị hiểu. Ai hiểu cái điều này rồi thì comment ok được chưa ạ? Trả lời cho cái câu hỏi của bạn Thành Văn vừa rồi bạn mới hỏi được chưa ạ? Ok, yes, it's great. Yeah, people understand. Okay. Any other questions? Có câu hỏi gì không? Bạn Thành Văn vẫn chưa hiểu à? Bạn thế thì một chút nữa thì cái nhóm của bạn Thành Văn thì anh sẽ hỗ trợ giải thích cho nó hiểu hơn nhá, hiểu sâu hơn, được chưa ạ? Có ai có cái câu hỏi gì khác về vấn đề này nữa không? Ai có câu hỏi gì không? Thì các anh chị có thể comment mà, bởi vì cái buổi này chúng ta có thể tương tác thân mật được chưa ạ? Chúng ta có thể đặt câu hỏi. Yes, about the emotion. Some people they work and they join in IM Academy 1 month and then they see that they cannot make profit and then they leave, or they get lost money and then they feel very like they feel negative and then they leave. Any advice for that people? Cái câu hỏi của Adonis là rất nhiều các anh chị ấy, khi mà tham gia với học viện IM Academy hoặc là cái công việc trading trong vòng 1 tháng các anh chị em chưa thấy có lời, thế là các anh chị em mới bắt đầu gọi là chán nản đúng chưa nào? Hay là một số các anh chị em mới vào học được 1 tháng chưa thấy có được cái kết quả gì cũng đã chán nản, hay là giao dịch thua lỗ một chút là cũng chán nản. Thế thì có cái lời khuyên gì cho những người như thế không? Đây là câu hỏi dành cho Dr. Lee để anh ấy chia sẻ với anh chị em. Yes, you can go ahead. Okay. So with regards to managing emotions, I want you to think about something for a minute. Ok, để nói về cái quản trị cái cảm xúc thì tôi muốn tất cả anh chị em chúng ta hãy cùng nhau suy nghĩ về một cái điều như thế này. I want you to ask yourself a few simple questions. The first question is, did you marry the first person that you met, or did you have to date a number of people before you finally met that one person that you settled down with? Câu hỏi này dành cho những anh chị em nào mà có vợ rồi hay có vợ có chồng rồi, thì khi mà chúng ta gặp một ai đó, gọi là mình gặp một phát thôi, lần đầu tiên mình gặp là mình vô mình cưới liền không, hay là mình phải đi hẹn hò nhiều lần rồi mình phải nói chuyện nhiều lần, sau đó mình uống cà phê mà gọi là nhiều lần cho đến khi quyết định là mình có thể là rất là nhiều cô như vậy chứ khi mình lựa chọn một cái người bạn đời của mình. Chances are you probably dated multiple people before you finally settled down with whoever you're with. Và cái tỷ lệ trung bình có nghĩa là gì ạ? Có nghĩa là các anh chị em thường là rất ít người nào mà gọi là yêu một người mà xong yêu hoài xong tới lúc cưới luôn, khả năng ít lắm. Rất nhiều trường hợp là chúng ta sẽ phải cặp với nhiều cô hay cặp với nhiều anh trước khi mà chúng ta quyết định là mình sẽ chọn cái người nào là người bạn đời
của mình. What that means is that even in relationships, things take time and take practice. Tức là ngay trong một cái việc đó là chúng ta là hôn nhân hay là tình cảm, chúng ta cũng vậy, tất cả mọi cái đều cần phải có thời gian để nó chín mùi. Another example is I want you to think about the years you spent in school. Did you finish school in 1 month, 1 year, 5 years? How long did it take? I want you to think about that for a minute. Nói cách khác, nói một cái điều nữa đơn giản hơn là cái việc ngày xưa chúng ta đi học đi, thì các anh chị nghĩ là cho dù bất kỳ cái cấp nào, cấp 1, cấp 2, cấp 3 thì chúng ta cũng phải tốn ít nhất là phải 9 tháng mình mới học xong một lớp, đúng không ạ? Có người nào mà gọi là đi học mà coi như là vô một phát học 2 tháng thôi là thành tốt nghiệp đại học luôn không? Là không phải thông qua những cái kênh khác không ạ? While you were in school getting a degree or getting some training, that kind of a thing, were you paid while you were learning? Rồi tiếp theo nữa, khi chị em mình đi học đại học đó, mình đi học đại học để mình có cái bằng mình ra mình kiếm cái nghề đó, thì các anh chị em đi học, các anh chị em có phải trả tiền học phí không? Các anh chị em có phải đóng tiền học phí không? Để rồi chúng ta được học một cái gì đó và nó cũng sẽ tốn thời gian để mình hoàn thành cái việc học đại học hay là cao đẳng của mình trong vòng là 3 năm, 4 năm, để trước khi chúng ta ra ngoài chúng ta kiếm một cái nghề và chúng ta có thể nuôi sống bản thân của mình. For most people, they're not paid while they're learning a new skill. Các chị biết một cái khác biệt là gì? Rất nhiều anh chị em đi học đại học nhưng mà tiền phải do mình bỏ ra, mà tiền bố mẹ bỏ ra. Và rất là nhiều người chúng ta lại có một cái tư duy đó là chúng ta học một cái kỹ năng gì đó và chúng ta có một cái kiến thức gì đó mà chúng ta không nhất thiết chúng ta phải bỏ tiền. So if somebody asked me when I was first learning to be a doctor in the first month, hey, treat a patient, I probably would have done a terrible job in the first month. Và phải nói luôn là bản thân tôi cũng vậy, tôi cũng đã học bác sĩ ra cũng vài năm, cũng nhiều năm, mà khi ra ngoài cái lần đầu tiên tôi đi chữa bệnh cho bệnh nhân á thì tôi cũng làm rất là tệ cái người bệnh nhân đầu tiên của tôi. And so trading really is no different. When we first start out, the truth is we don't know what we're doing. Và giao dịch cũng vậy các anh chị em, chúng ta là những người đã từng có kinh nghiệm giao dịch về cái thời gian thôi, nhưng mà về kiến thức thì hầu như chúng ta cũng chưa có một kiến thức rõ ràng và chắc chắn hết, và có một cái nền tảng kiến thức vững chắc hết. Tất cả chúng ta nói đơn giản hết, chúng ta đều bắt đầu từ một vạch xuất phát như nhau, đó là một cái tờ giấy trắng trong cái ngành này. So learning this skill is really no different than learning any other skill. The difference is typically in our mindset. People expect to be able to, in a sense, have the career from the first day they get into this. Và cái ngành giao dịch này, cái kỹ năng giao dịch này nó cũng là một dạng kỹ năng, nó cũng là một kiến thức, và gọi là kiến thức và kỹ năng thì nó cần phải có thời gian để được thực hành, để chín mùi và để có thể trở thành một cái người chuyên nghiệp với nó, chứ nó không phải thể là một cái việc mà xảy ra trong một sớm một chiều được. That's why I mentioned before that it took me 3 years to go from a full-time doctor to a full-time trader. 3 years, day after day after day of learning how to trade. Đó là lý do tại sao tôi nói với các anh chị là bản thân tôi cũng vậy. Khi tôi bắt đầu vào cái ngành kinh doanh này, cái ngành giao dịch này, phải tốn tôi đến 3 năm để tôi có thể chuyển mình từ một bác sĩ toàn thời gian sang một nhà giao dịch toàn thời gian. And I can tell you, even though I had many wins, I also had some pretty big losses too. And that hurt every time I experienced those things. And I can say that it made me want to quit at times. Và các anh chị biết không, là bản thân tôi cũng như các anh chị đó, mặc dù là tính về tổng số lượng là lệnh thắng thì tôi thắng rất là nhiều, nhưng mà trong đó cũng có những cái lệnh thua, và thậm chí có những cái lệnh thua mà bây giờ nhớ lại, nhắc lại nó còn đau nhói trong tim. But the key is to have that long-term mindset. You have to be committed to this, knowing that it can work, but that it might take some time. Và chính vì vậy chúng ta cần phải có một cái tư duy, đó là tư duy lâu dài, một tư duy rằng là khi chúng ta có một lượng kiến thức đủ, chúng ta có một cái kỹ năng luyện tập đủ, chúng ta hiểu về tất cả những cái phương trình chúng ta cần phải làm, chúng ta có những cái kiến thức về những cái chiến thuật mà chúng ta phải đi theo, thì chắc chắn cái kết quả của chúng ta là sẽ có ở cuối con đường này. Và khi chúng ta đã có tư duy rồi thì chúng ta hãy giữ tư duy đó và tiếp tục trên cái hành trình này. And the interesting thing is that many of the things that hold us back in the beginning are simply small elements of knowledge, meaning knowing how to calculate a lot size, good risk management. Small principles like that
can cause us to experience losses, blown accounts, etc., that ultimately make us want to quit, when in reality, those things are preventable. Và các anh chị biết không là trong quá trình mà chúng ta học á, đôi khi có những cái kỹ năng, những cái phương pháp nó rất là nhỏ và nó rất là căn bản. Ví dụ như vừa rồi ha, cái phương thức tính ra được cái tỷ lệ lót tham gia dựa trên cái số nguồn vốn của chúng ta và dựa trên cái điểm đầu vào và điểm chốt lỗ của chúng ta, hay là cái điểm vào lệnh như thế nào phù hợp, hay là tính toán là làm sao, và thậm chí có những cái rất đơn giản như là trong cái phần mà leverage chúng ta sẽ có cái vực là tách ra cái lệnh giao dịch của mình hay là gộp lệnh giao dịch của mình để mà nếu mà nó cháy thì nó cháy một lệnh thôi, hay là cháy tràn, cháy lan, thì đó cũng là những cái điều mà chỉ cần chúng ta biết thôi là chúng ta đã có thể ngăn ngừa được cái việc là cháy tài khoản của mình hay là nổ tài khoản của mình rồi. Like in the example we gave earlier, if you risk 1%, that means you could take 100 losses in a row with no wins at all before you blow all your money. Hồi nãy tôi nói luôn anh chị luôn là nếu mà chúng ta tiếp tục là cái việc kiểm soát rủi ro của mình là mức độ 1% thì chúng ta có tới 100 lần thất bại để chúng ta mới cháy tài khoản. So if you know somebody or if it's happened to you and you've blown an account, then that means you just simply maybe weren't aware of how to manage your risk. Thế như vậy anh chị em nào mà chúng ta đánh một lệnh mà chúng ta cháy tài khoản luôn, hoặc là biết ai đó chỉ cần tham gia vô vài ngày thắng được một vài lệnh xong rồi một lệnh cuối cùng là cháy tài khoản luôn, đơn giản là bởi vì sao? Là bởi vì chúng ta chưa học được cái cách để mình quản trị cái rủi ro đó. So the good news is that as you learn how to master this skill, over time you can learn to protect your account as well as to compound the growth of your account to get where you want to go. Và khi mà chúng ta học từng bước một, như là cái chiêu đầu tiên là cái chiêu mà mình quản trị rủi ro, cái chiêu thứ hai là danh mục đầu tư, và đặc biệt nữa là sẽ có những giai đoạn mà cái danh mục đầu tư của anh chị nó còn được lãi kép, lãi 3, lãi 4 nữa kìa. Khi đó nó gọi là cái compound interest, tức là mức độ lãi nó nhập dồn vào nhau nhiều cái để mà chúng ta có thể thấy rằng là đó là một trong những cái cách thức để các anh chị có thể có được những cái lợi nhuận khi chúng ta đã học được cái kỹ năng này một cách dồi dào hơn. Okay. Hopefully that answered your question on that. Any other questions? Ok, mong rằng cái câu trả lời vừa rồi nó trả lời được câu hỏi của anh Adonis. Có câu hỏi gì nữa không ạ? Văn ơi, Văn hỏi anh ý là một người trade thông thường thì cái lợi nhuận hàng ngày là bao nhiêu thì là rất là ổn. Đấy. So for technical speaking, a person, a good trader, in average trading day, how much they win is considered acceptable? How many percent? How many percent? It all depends on how much you're risking. You know, it's because we could say 5%, or we could say 10%, or we could say 1%. It all depends on your risk management. If I am risking 1% to get 3%, if I've got a 1 to 3 risk to reward ratio, then it's not unreasonable to shoot for maybe an average of 2% gains on a daily basis. Nó cũng sẽ rất là tùy vào cái mức độ là liều của cái anh đó, là xem ảnh như thế nào. Ví dụ như ảnh muốn sẵn sàng là quản trị rủi ro của ảnh là chấp nhận mức 1% và mức lời của ảnh là 3% chẳng hạn, thì có thể nói rằng là cái con số trung bình mà nó có thể chốt lời trong một ngày là khoảng 2%. Tuy nhiên nó cũng sẽ tùy thuộc vào nhiều yếu tố nữa, nhưng mình có thể nói tùy vào cái chiến thuật của mỗi người mỗi khác. Mình cũng có thể con số của một số người họ cũng cao hơn như vậy. But if a person is risking 1%, could they make 10% in a day? It's less likely. So it all depends on how much you're risking. Thế thì một cái người mà họ chấp nhận là mất 1% thì họ có thắng được 10% trong một ngày không? Câu trả lời là rất hiếm khi xảy ra, cũng có nhưng mà hiếm lắm. So my general recommendation is don't focus so much on your percentage gain each day on any one day. Focus on the long term. The compounding effect is what will amplify and grow your account, not so much any one single win. Các anh chị nhớ, nếu các anh chị mà có một cái bảng tính Excel về nhà mình tính thử ha, thì đừng có quan tâm là cái việc là chúng ta thắng bao nhiêu phần trăm mỗi ngày, mà mình phải tính đến cái việc đây là cái giao dịch lâu dài, và cái 1% của chúng ta thắng ngày hôm nay nó cũng sẽ được cộng dồn vào cái tổng số vốn của chúng ta để chúng ta trade trong ngày mai. Và chính như vậy,
tính đi, cứ mỗi ngày mà chúng ta thắng một chút xíu thôi, một chút xíu phần trăm thôi, thì về tính là trong một năm như vậy cái tài khoản của anh chị nó sẽ tăng lên bao nhiêu lần. Nó nhiều lắm, cứ về nhà tính thử đi. Okay. Yes, it's great, it's great. Yes, các anh chị có câu hỏi nữa không ạ? Thì vừa rồi thì anh ấy đã nói rằng ấy, cái vấn đề là chúng ta muốn bao nhiêu thôi, nhưng mà và cái quan trọng nhất là cái tỷ lệ. Đa số là hiện tại là chúng ta đang sử dụng cái tỷ lệ trên số vốn để chúng ta đánh đòn bẩy nó quá nhiều, đúng không ạ? Thậm chí là chúng ta thích như thế nào chúng ta làm như thế. Nhưng với những người chuyên nghiệp ấy, thì với cái tài khoản 10.000 đô thì một cái lệnh đánh thông thường họ chỉ bỏ ra 1% của 10.000 đô thôi. 1% của 10.000 đô là bao tiền hả các anh chị? Để mà họ đánh cho một cái lệnh thôi. Đó, thế thì cái điều này là điều mà chúng ta từ trước đến nay tôi tin là rất nhiều các anh chị không làm như thế, đúng không ạ? Thậm chí các anh chị có 1.000 đô tài khoản, có khi một lệnh là các anh chị đánh luôn 500 đô. Đấy là một cái, và các anh chị đánh 2 lệnh là có khi là bay rồi nếu mà các anh chị là người mới, đúng chưa nào? Thế thì chúng ta phải hết sức lưu ý về cái điều này. Ok, chúng ta có câu hỏi gì nữa không? Ok, it's very great, Brandon and Dr. Lee. Yes, thanks a lot. And cả nhà ơi, chúng ta cùng say cảm ơn được chưa ạ? Thank you Dr. Lee and Brandon được chưa? Để mà lần sau họ lại hào hứng họ chia sẻ tiếp với chúng ta. Ok, các bạn hãy comment cảm ơn họ đi. Yes, thanks you a lot. And now I can wrap up a little bit. Okay, thanks a lot. Yeah. Thank you. Have a great day. Brandon had to step out, but he says thanks as well. Yes. Ok. Và bây giờ chúng ta còn có 7 phút còn lại rất quan trọng, đó là gì? Chúng ta đang có một cái chương trình khuyến mại khủng khiếp. Các anh chị, bao nhiêu người trong số các anh chị muốn biết cái chương trình khuyến mại hiện tại của chúng ta nhỉ? Thì comment say yes cho tôi được biết, được chưa? Chúng ta đang có một cái chương trình khuyến mại. Và tôi sẽ phải xin nhắc lại, ngày hôm nay là có một số các anh chị là người mới, thì tôi xin nhắc lại là cái chương trình khuyến mại giảm 35 đô học phí nó chỉ kéo dài trong một thời gian ngắn nữa thôi. Vì thế với những anh chị em nào mà chưa đăng ký á, thì mà muốn đăng ký thì hãy đăng ký luôn để mà chúng ta có được cái gọi là được khuyến mại vào giảm 35 đô. Và hơn nữa với những anh chị mà đăng ký trong thời điểm này được giảm 35 đô thì sang tháng thứ 2 các anh chị sẽ được giảm một lần nữa, đó chính là cái tháng thứ 2 các anh chị sẽ được giảm 50 đô, được chưa ạ? 50 đô. Đấy là 174 đô trừ đi 50 đô, có nghĩa là tháng thứ 2 nó chỉ còn 124 đô thôi. Tổng cho tất cả các anh chị đăng ký trong cái thời điểm này, tháng thứ nhất và tháng thứ 2, tổng các anh chị được giảm, được khuyến mại là 85 đô. 85 đô là 2 triệu cho các anh chị, 2 triệu tiền Việt Nam đồng. Khá là gọi là tiết kiệm kinh tế, đúng không ạ? Ok chưa ạ? Với cái chương trình như vậy, thế thì các anh chị cần phải với những anh chị học viên thì cần phải chia sẻ cho người mới, với những học viên mới để họ hiểu được cái quyền lợi của họ, đúng chưa nào? Để họ có được cái quyền lợi. Và ngoài ra với những anh chị mà đang là thành viên thì chúng ta biết cái chương trình khuyến mại gì chưa? Bao nhiêu người trong số các anh chị đã là thành viên, đã là học viên rồi, đã có được khi mà kết hợp kinh doanh với cái công việc phát triển cộng đồng với IM Academy thì các anh chị có được cái tiền thưởng 100 đô rồi nhỉ? Ai được rồi thì comment số 8 đi, để cho ai được. Hôm nay tôi thấy là có rất nhiều các anh chị gửi thông tin để mà được nhận 100 đô, đúng không nào? 100 đô tiền tươi luôn đấy. Ai đã được rồi thì comment số 8 được không? Đó, thì chúng ta đang có cái đâu đó, từ nãy tôi thấy rất nhiều các anh chị gửi mail để đòi 100 đô mà, đúng chưa nào? Thế thì ai được chưa? Ok được chưa? Thế thì chúng ta đang có một cái chương trình là với những học viên mà các anh chị khi mà chia sẻ và cùng phát triển cộng đồng, thì khi mà các anh chị đạt được cái target rất là nhỏ thôi, được chưa? P150 là cần phải có bao nhiêu học viên học cùng nhỉ? Thắng nhỉ? Comment lên cho anh cái 3 người hay bao nhiêu người nhỉ? Rất là ít đúng không? Thì các anh chị sẽ ngoài cái giao dịch ra, các anh chị được một chút hoa hồng, và ngoài ra thì các anh chị còn được là gì ạ? Còn được là tặng thêm 100 đô nữa, được chưa ạ? 100 đô nữa. Ok chưa ạ? Thế thì và các anh chị, cái chương trình 100 đô là các anh chị không giới hạn 100 đô, đúng chưa ạ? Không giới hạn 100 đô. Không giới hạn, các anh chị có thể được 100 đô rất nhiều lần. Ok. Thế thì bây giờ thì chúng ta có thể quay lại với cái đội nhóm của mình, để hoặc là với những anh chị em với cái trưởng nhóm của mình, để chúng ta có thể họp lại là ngày hôm nay chúng ta đã học được điều gì, và những anh chị em nào mà muốn đăng ký thì có thể hỏi người bạn của mình. Ok chưa ạ? Chúc cho tất cả chúng ta có được một buổi tối hạnh phúc và ấm áp.
Tạm biệt và hẹn gặp lại các anh chị vào thứ tư tuần sau. Ok, tạm biệt và hẹn gặp lại.